It's not for the money. For the fame. Yeah. I love it just as much as I did when I started teaching elementary school. Và thầy Anthony không chỉ có giỏi dạy tiếng Việt mà rất là giỏi về hội họa, về vẽ các thứ phải không? Cô Pauline phải không? Hoặc là những cái gì mà cần mấy cái fly hay cái gì đẹp đó là thầy cô giúp, và thầy Anthony always là người cuối cùng nhìn, cái này cần sửa hay không cần sửa. So Nemo, send it over here. He is the final chapter. Yeah. Okay, well, we start from Anthony đi ha. Like, what advice do you have for những người nào, các bạn trẻ nào mà đi muốn về ngành giáo dục thì what advice would you have? One advice. It's not for the money. For the fame. Yeah, I mean, you actually have to love what you do because you are dealing with a lot of people at the same time, not just with the students but also with their parents. So you gotta love what you do. If you don't love what you do, don't do it for the money because it's not worth your. Yeah. It's not good for the kids if you are doing it for the money. Oh, the kids will know. Yeah, the kids will know. Yeah. I think to be a teacher, you have to have this strength of mind in order to teach, because again, you're interacting with a lot of different people. But I also think that when someone decides to be a teacher, they have to be very intentional about modeling good behavior, modeling good character. And what I tell my students who want to be teachers, particularly if they're Vietnamese American or Asian American, is that when you are a teacher, you're going to be teaching anywhere on the US or abroad. You better represent as well, because then people are going to stereotype you right away. If you're the only Asian person they've ever met and you treat them poorly, they're going to say all Asian people are like this. Yeah. So you're not just representing yourself, you're also representing your race, your culture, which is heavy on the shoulders, but I think it's good to remind people that, and remind students that don't just go in because you think it's going to be fun, because there are times when it's not. Go in because you're intentional about it. Thank you, Pauline. Thảo Ly nghĩ là đúng như Anthony nói là phải có cái đam mê, bởi vì không có sự đam mê, teaching cũng có thể rất là mệt, có những lúc mệt lắm khi mình phải mình có những học sinh nghịch ngợm hoặc là có nhiều thứ khác chứ không phải là chỉ ở trong lớp dạy học, không phải có niềm đam mê. So đam mê, is that like passion? I think you should volunteer. Put yourself in that environment, because your idea of what teaching is from a student and Hollywood's perspective. Trong phim The teacher is completely different. So I think it's important that they volunteer, spend time, immerse themselves in that environment outside of the student role, just so they see what it's really like. And if it's something that they like and everything like that, then they should continue, because I think your idea and what it's really like is completely different. Và nếu có cơ hội shadow a teacher, Yeah. để xem cuộc sống của một giáo viên như thế nào. I think you have to have passion, compassion, empathy. Sometimes it's putting the students first. Like even if you're frustrated, tired, if that's what they want and you can help them and support them, I think the end reward of them succeeding is much greater than everything else. Yeah. I think I like you said the word compassion too, right? Tại vì nãy mình nói là an image of a teacher trong phim rồi nó khác với an image of a real teacher, right? I think the same thing with image of a student too, right? Cái nhiều người thường họ quen là con của họ, I mean we have their parents, they have học sinh mà học giỏi, right? Cho nên they think like học sinh nào cũng kiểu vậy hết. Nhưng mà mình biết mỗi học sinh thì nó khác, they come from a different background, gia đình khác biệt với nhau, cho nên compassion is important. Okay. Mà nói đến là shadow teacher á, coi chừng người ta shadow con Thảo một ngày là người ta bỏ luôn đó. Very cook. Very cook. But it has its rewards, so it is worth it. Money. Joy. It's the goodness of the heart. Có tâm huyết trong cái ngành giáo, phải có tâm huyết thật sự để mà mình muốn có cái sự thành công. Sẵn mình nói cái này luôn thì Khang cũng có nhiều người bạn hay nói là mình làm thầy giáo mình được sướng, mình được nhiều vacation day, holiday.
Nhưng mà cái đúng không? Cái đúng không? Hay là mình phải cần cái thời gian đó rồi. Tại vì nó rất là stress. Tại vì nhiều lần mình đi làm mình chỉ có interact với 1 người, 2 người hay là 5-6 người thôi. Nhưng mà cái này mỗi đứa học sinh nó là một cái different personality. Cho nên như Thảo Ly nói với là nhức đầu right? Khi mà nhìn về cái nhiều lần I think for Khang là mấy cái năm đầu tiên á, Khang I feel like I bring stuff home, là like dạy xong mấy đứa nào nó khó chịu, nó như này kia mình lại đem về nhà mình suy nghĩ, nó làm mình nhức đầu hơn nữa. But I think sau 3-4 năm dạy Khang mới learn là khi mà mình rời trường học á là Khang tìm cách Khang bỏ qua bên, là tại vì có thể ngày kế tiếp the next day cái đứa học sinh đó có thể nó sẽ behave differently, cho nên mày không có lo. Kể cho thầy cô nghe chuyện buồn cười này. Mấy năm đầu á dạy á thì có một lớp ồn ào lắm, ngày nào cũng nói với em sao các em ồn ào quá, cô nhức đầu quá. Sau đó cuối năm có một em đến gặp, có món quà, cô em có món quà tặng cô, lọ thuốc thai nó. Wow, ok, cảm ơn em. Okay. Là dám là việc 24/24 đó, cho dù mình để việc mình ở nhà rồi, ở trường rồi, nhưng mà khi mà mình lúc nào mình cũng suy nghĩ về ok bây giờ mình làm sao để cho cái bài của mình nó hấp dẫn hơn, nó vui hơn cho các em. Cho nên là đang ngủ á mà tự nhiên cái ý nghĩ nó đến đầu mình có phải thức dậy để viết xuống. Chấm điểm nữa. I mean, nhiều người nghĩ là mình có gì like Christmas break, spring break, summer break, but we're still working. Chăm bài, viết bài, professional development, training. So it's not really nghỉ, vacation. And you know, even though we talk about like the stress level, but again, it comes back down to it's because we want the students to have a good quality education. We want them to enjoy what they're doing and to learn. And so it's definitely passion and making sure that we're doing what we can to help the students succeed. So ultimately, like if teaching is what you want to do, it comes down to your love for the students, the subject, and just going above and beyond. You know, and making sure the students are able to understand. And to add on to that, then it goes back to the idea when a lot of students or potential teachers go into teaching, they want to teach the subject, but they forget that they're teaching the student. And the subject is the medium through which they teach the student. Yeah, and you know, we're not going to hear the students and say, oh wow, you know, you did such a great job. Like we just go, we just do it. And then maybe, hopefully 10 years down, they visit, they're like, oh, I learned something from your class. So you might not know until 10, 15, 20 years later, right? Yeah, right? Like you don't realize it. Okay. Mời hai thầy muốn đi vô không? Come in. You want to come in and enjoy? Come on. Thì chắc cả nhà cũng thấy để ý là có khác biệt nữa là cái phòng nó càng ngày càng lớn ra nữa, thì mình có thêm 2 thầy. Thầy muốn giới thiệu được không? Rồi xong. Chào quý vị, thầy là Huy Phạm, dạy ở khoa học ở trường trung học Westminster High School. Thầy Huy dạy mấy năm? 10 mấy năm. 10 mấy năm? Ok. 16 mấy năm. Ok. 16 17 tuổi. Thầy Lauren. I'm Lawrence Wynn, and I teach at Westminster High School. I teach math, and I'll just leave it at that. Không có nói năm hả? Ok. Cái đặc biệt là mình thấy như thế thầy cô rất là trẻ ha. Like I think cái thể nhiều người họ sẽ, nhưng mà dạy 10 mấy năm rồi, cái nhiều người chắc nghĩ là làm thầy giáo thì nó trẻ hơn đúng không? Mới đi được vacation xong nhiều người sẽ nghĩ là đi vacation nhiều. Nhưng mà inside chắc là mình già hơn rồi, tại vì the stress, the internal stress. I feel like outside. Outside? No. Hay là tại người Việt cho nên nhìn trẻ. Chắc vậy. Okay. Sẵn mình nói có thầy Huy ở đây đi, tại vì hôm nay đặc biệt nữa là hồi trưa thì có bên County Clerk đã tới để cho thầy Huy một cái bằng khen, là tại vì nếu chắc thầy cô đây cũng biết hết rồi, thì thầy Huy là cho quý khán giả cũng biết là thầy Huy là thắng được bằng khen được Teacher of the Year, thầy xuất sắc nhất của học khu luôn. Học khu của mình, học khu chứ không phải là của trường thôi. Và hôm nay thì Khang cũng có một cái bằng khen của Congressman Alan Lowenthal. To you, Huy. Alright, there you go.
Cảm ơn. Đem về đưa cho ba Huy ơi.